Cảm ơn chị đã đến với Bar Stories. Cảm ơn em đã mời chị. Oh wow, lần đầu tiên em được gặp chị mà mặt đối mặt như vậy luôn. Mặt đối mặt nhưng mà đừng đánh nhau là ok. Có nhiều người nói gì với chị chưa? Tại vì cái mặt chị thường thường là người ta thấy ngầu, hơi ác ác, nhưng mà thật ra chị hiền gần chết. Có những người thân với chị sẽ hiểu chị là người như thế nào. Dạ. Nhưng mà còn những người khác ở ngoài nhìn vào, nhất là họ xem TV mà qua chương trình Next Top Model, thì họ cảm thấy chị giống như là một bà phù thủy. Hình ảnh đó là cái hình ảnh mình cố ý mình drama thôi. Thế bên ngoài là chị drama khoảng bao nhiêu % so với trên truyền hình? Ở ngoài chị không có drama. Do cá tính của chị thì người ta nghĩ nó hơi khó hiểu so với những người phụ nữ bình thường khác. Nhưng mà mình là mình chất, chị thích cái chất của chị. Trước tiên là ở đây là mình ở một cái quán Dram Bar. Địa điểm đây là số 2A Đàn Hữu Phổ, Thảo Điền, quận 2. Là một cái nơi mà gọi là ngôi nhà thân thương của em. Là bởi vì em làm với thương hiệu The Macallan cũng 4-5 năm. Trong phòng này á, có một cái bàn bia và kế bên có một cánh cửa bí mật dẫn vào bên trong một căn phòng là The Macallan Room. Và bên đó là toàn bộ là chỉ có thể uống được những cái chai Macallan quý hiếm. The Macallan là một thương hiệu whisky đến từ Scotland. Có những cái chai trị giá rất là lớn được làm trong những cái bình pha lê la lít thì bình thường chúng ta không thể uống được ở các quầy bar. Thì ở đây người ta cho mình mua từng ly uống mà không phải mua nguyên một chai kiểu mấy ngàn đô. Đối với em thì em thích rượu mạnh, phải nặng. Chị biết em yêu nó. Tại em cầm cái chai lên là em vuốt nó y chang như vuốt người yêu rồi. Em cũng nhìn anh Lâm và em thấy được là đây là một người đàn ông thật sự yêu chị. Nhưng em biết chị qua truyền hình và anh ấy kể với chị với một cái giọng rất khác. Và lúc đó tụi em đi quay một cái phim ở Thái Lan. Em mới quyết định là em muốn tìm hiểu nhiều hơn về sự thay đổi của Xuân Lan. Người đàn ông này đã làm gì cô này mà khiến cho bà thay đổi 180 độ. Ủa thật ra chị đâu có thay đổi gì đâu Dustin. Chỉ có một cái là tất cả những người đàn ông khác không dám dấn thân tới nói chuyện với chị. Thì bởi vậy đó chính là cái công của cái người đàn ông tên Lâm. Người đàn ông tên Lâm là một cái người Việt kiều rất là bỡ ngỡ, lơ ngơ và không biết chị là ai. Hai đứa gặp nhau, tiếp xúc với nhau rồi bắt đầu tìm hiểu với nhau, xong sau đó về thì kết nối lại. Tại vì lúc mà anh bay ra Hà Nội anh gặp chị, bắt đầu vì cảm xúc gặp nhau, ngẫu hứng gặp nhau, tiếp xúc cảm thấy rất là dễ thương. Và giống như hai đứa đây là hai cái phần tìm kiếm nhau từ bấy lâu này. Thì ở Hà Nội xong một tuần thì khi anh bay vào Sài Gòn trước, thì khi mà chị bay vào thì vẫn tiếp tục kết nối. Thực ra trong đầu chị nghĩ vui thôi, cuộc đời đó có bao lâu mà hững hờ. Có nghĩa là cảm xúc nó đẹp thì mình trân trọng nó thế thôi. Nhưng mà thực ra mình cũng không có hy vọng để xong rồi mình thất vọng. Sau đó ảnh tự động kết nối với con chị. Xong rồi ảnh muốn đề nghị là ảnh muốn xây dựng gia đình. Nhưng mà cái lúc mà ảnh kết nối xong thì ảnh mới phát hiện ra chị nổi tiếng ở cái mức độ nào. Nhưng mà ván đã đóng thuyền rồi, không thay đổi gì được. Chị có bỡ ngỡ không? Chị không có bỡ ngỡ tại vì chị là một cái người rất là rõ ràng. Chị mà quyết định cái hành động một thì chị biết bước thứ 2, bước thứ 3, bước thứ 4, bước thứ 5 đó là cái gì. Mà nếu lỡ nó có đi tới đâu thì mình cũng dám chịu trách nhiệm với nó. Tuy nhiên là thực ra khi mà cưới xong, lâu lâu anh Lâm quay qua hỏi chị là ủa, người này là vợ của mình hả? Xong rồi cái chị cũng nhìn anh Lâm, chị nói ủa, anh là chồng của em hả? Có nghĩa là tại vì thực ra khi chị gặp anh Lâm là trong đầu chị sẽ không bao giờ nghĩ là chị kết hôn. Bởi vì chị gặp nhiều người lắm, lừa hết. Họ chỉ muốn chơi thôi, họ chỉ muốn vụ lợi thôi. Xong rồi hết vui thì thôi họ đi tìm người khác. Mà nhiều khi đang đi chơi với mình, họ đi chơi với 3-4 cô khác nữa không biết. Nhưng mà câu chuyện đó là chị cảm thấy là thôi đủ. Tại vì mình cũng đã có qua những cái lần mà đổ vỡ rồi, cũng qua lần kết hôn rồi, cũng đã có con rồi, thì mình không có nhu cầu kết hôn nữa. Nhưng mà bản thân sâu thẳm ở trong cái con tim của mình thì mình vẫn mong muốn mình có một cuộc sống yên bình với một cái vai trò của một người phụ nữ của gia đình. Đi ra ngoài đấu đá nhau, làm việc xong rồi cái dạng như là nữ tướng. Nhưng mà về nhà thì mình vẫn muốn cái câu chuyện nhẹ nhàng tình cảm của gia đình. Nhưng mà mình tìm cái người đàn ông dám nhận lấy một cái người phụ nữ 40, dám sống một cuộc sống mà rất là độc lập, rất là tự chủ và còn cá tính nữa, thì thật ra đàn ông họ sợ lắm. Confirm, tại vì em gặp anh Lâm trước khi mà em nói chuyện với chị như thế này. Thấy mắc mệt luôn á. Em cũng có người yêu mà em còn không gọi điện thoại cho người yêu thường xuyên bằng anh Lâm gọi cho chị Xuân Lan. FaceTime every time, everywhere mà đi đóng phim. Mình ghen tị với cái sự dễ thương này. Nhưng mà thôi bây giờ mình ăn uống chứ nhờ. The Macallan em sẽ dùng double cask 12. Rồi em cho chị uống cái gì chị uống cái đó. Chị bỏ rượu vang ra luôn nè. Dễ thương quá vậy? Thiệt không? Thì nói chuyện xong rồi cảm thấy hứng lên thì uống rượu. Uống rượu phải có hứng mà đúng không? Dạ. Em sẽ dùng một cái nguyên liệu đặc biệt. Thì hôm nay em có thêm một cái người bạn đồng hành nữa là Andros.
Andros thì họ là chuyên về các loại trái cây dùng để làm nguyên liệu làm bánh, syrup và nước uống. Trái này cranberry, Nam Việt Quốc. Họ dùng cái kỹ thuật cấp đông, họ đông từng trái trong thời gian ngắn để giữ nó có thể dùng được 3 năm trong tủ lạnh. Chị thấy hương vị giống như là mình ăn quả tươi luôn á. Thường là họ sẽ dùng trong các quán bar và nhà hàng. Yeah. Một cái này chị thử trước, nó là một cái dòng chunky trái cây làm thành sauce nhưng vẫn có cái xớ trái cây. Cái này chắc chị không biết là tại vì mình Việt Nam mình không có nho chuỗi ngọc, họ dùng miếng trái cây làm từ trái cây tự nhiên, không làm từ chất cô đặc và không có chứa gluten. Cái hậu của trái này nó bị chua, mà những người thích hậu ngọt như chị thì rất là thích cái này. Còn ở giữa này là blackberry sauce, là một cái loại syrup có dùng blackberry. Chị thích chua hay thích ngọt? Chị thích ngọt, chị thích hai cái bên này hơn. Người thích ngọt là người háo sắc. Đúng không? Em sử dụng thêm từ nữa đi. Háo sắc nhưng mà phải đúng gu thì mới háo sắc, đúng không? Háo sắc mà phải đúng gu. Gặp cái người đúng gu mình rồi thì mình sẽ như thế nào? Mình dâm. Dâm đảng nó là một cái từ mình không có nghĩ theo cái kiểu mà tiêu cực á thì nó sẽ rất là xấu. Nhưng mà mình nghĩ theo kiểu tích cực á là cái người dám thể hiện bản thân, dám thể hiện cái tình cảm của mình, cái cảm xúc của mình với đối phương, đúng không? Mình đưa cái yêu cầu của mình, cái mong muốn của mình cho đối tượng, cái đâu có gì đâu xấu. Em có nói trong những cái clip của em trước là chuyện tình dục ở Việt Nam là cái chuyện dễ đem ra làm trò đùa. Ở trong một cái nhóm bạn, nếu mà lúc nói nghiêm túc thì lại né tránh, nhất là trên truyền hình. Nhưng mà cái câu chuyện đó, câu chuyện tâm sinh lý ai cũng phải trải qua. Những người lớn là phải trải qua, trẻ con lớn lên đều phải trải qua cái tuổi dậy thì, và cái tuổi dậy thì nó phải tìm hiểu về giới tính, về tình dục. Nhưng mà làm sao để mình nói để cho trẻ con nó hiểu cái câu chuyện nào là tình dục đúng đắn và nên làm với không nên làm. Mẹ, làm sao con được đẻ ra? Chị trả lời với con chị sao? Lúc 1 tuổi, 2 tuổi thì nó chưa hỏi. 2 tuổi rưỡi, 3 tuổi nó hỏi. Thì chị nói một cái thiên thần đang bay qua vậy thì nữa. Thấy mẹ dễ thương quá thì con bay xuống, con đậu vô trong bụng mẹ. Cái con biết vô trong bụng mẹ thì mẹ đẻ ra con. Nhưng nào? Cho tới bây giờ khi mà có ba nữa thì nó hỏi là làm sao để mẹ đẻ em bé. Thì nó ba mẹ ngủ với nhau sẽ đẻ ra em bé. Thì hôm bữa nó nói sao mẹ chưa đẻ, tại vì hôm bữa con cho ba với mẹ ngủ chung với con rồi. Là nó nằm giữa, ba nằm bên, mẹ nằm bên, là đã có ngủ với nhau rồi. Cũng may chưa bao giờ em hỏi ba mẹ em cả. Tại vì em là quỷ thì em phải dạy ba mẹ. No nha. Ông ngoại, em có một ông ngoại. Quăng xuống, đây là cuốn sách giáo dục giới tính, đọc đi con. Lúc đó em học cấp 1. Mở ra coi như là đó, đủ thứ hết. Giải thích khoa học. Bây giờ con chị học trong trường thì nó học trường quốc tế, họ có dạy tình dục một cách rất là cởi mở. Nhưng mới học lớp 1 chưa dạy được tình dục. Nhưng mà giờ chuẩn bị là vừa rồi. Chị nghĩ là chị chuẩn bị. Bởi vì nó lâu lâu nó đi học về nó nói mẹ hôm nay con có bạn trai rồi. Bạn trai con nói gì để con nói gì với bạn trai, kể cho mẹ rồi phân tích cho con nghe. Thì nó nói là bạn trai nói là I love you. Xong con cũng nói lại là I love you too. Xong rồi chị bình thường, cái 3-4 ngày sau nó nói là Mom, I love you. Chị mới hỏi là cái I love you này có giống như I love you của bạn trai con không? Nó nói không, con yêu mẹ chứ còn cái bạn kia con đâu có yêu. Trời ơi. Vậy thì nếu mà con không yêu cái bạn đó như yêu mẹ thì con không được nói I love you. Khi nào con gặp một cái người nào đó con yêu giống như là yêu mẹ thì con mới nói I love you. Cái nói hiểu rồi, bây giờ không nói I love you nữa. Chị cho em lắc một tí. Chị phát hiện ra trong lúc em lắc á, cái mặt của em cũng đâu có bình tĩnh đâu. Em gặp em lắc nhưng mà cái mặt em, hồi nhỏ mọi người kêu là cái mặt này nó dâm. Em không hiểu, em sợ đó là một cái lời kiểu. Nhưng mà người ta khen mình á là mình biểu cảm tốt, mình có cảm xúc. Để em về em confirm là với người yêu em coi là có đúng vậy không. Và em sẽ có cái garnish là nãy em nói cranberry, có sô-cô-la. Đây là món chưa đặt tên. Thử ha. Dạ. Chị thấy nó có cái nền đậm nhưng mà nó không bị gắt. Nó có cái vị thơm nho chuỗi ngọc mà nó không quá chua. Nó có một cái sự ngọt ngào đáng có. Sau cái đậm của cái nền á thì nó rất là dịu dàng á, cái kiểu mà mềm mại nhẹ nhàng á, nhưng mà giết người không gươm. Cái điều quan trọng là mình phải làm theo hình thức đánh lừa được nội dung. Bây giờ chị đặt cái tên này được không? Lừa tình.
xưa mà chị được người ta nói là Kate Moss của Việt Nam, chị thích không? Thích chứ, nhưng mà bây giờ chị coi hình lúc đó với hình của Kate Moss đó, chị mắc cỡ lắm em. Xấu đau xấu đớn luôn, mà lúc đó bị cạo hết hai cái lông mày, còn vẽ đúng 2 đường chỉ vậy nè. Vậy mà cũng nhận mình là Kate Moss của Việt Nam mới ghê chứ. Thật ra Kate Moss của Việt Nam là vì bà ở Việt Nam. Ở Việt Nam. Ở trong cái bối cảnh đó bà đã làm hết sức rồi. Nhưng mà rõ ràng chị là một cái đứa duy nhất ở trong cái thời điểm đó dám sống, dám thể hiện mình và dám đưa cá tính của mình. Chị đánh đổi, chị chấp nhận là một cái lần xuất hiện ở trong nguyên một cái sân khấu toàn là hoa hậu. Mà cái thời đó em biết không, hoa hậu với người đẹp á là cười thiệt, là xinh, tóc thiệt là dài, xong rồi cô nào cũng đội nguyên một cái đồ mà lấp lánh á. Thì có một đứa tự nhiên cắt cái mái lên tới đây, xong rồi tóc ở phía sau nó ngắn hơn lỗ tai nữa. Tóc giả ngoài chợ bán không ngắn mà tóc chị lúc đó. Chị ra sân khấu với mặt chị cứ lạnh lạnh, cứ ngu ngu lạnh lạnh vậy. Cái thời điểm đó ở Việt Nam chưa có gọi là show thời trang chuyên nghiệp, nó chỉ có show ca nhạc thời trang thôi. Những cái người mà làm nghề thời trang á, họ bắt đầu họ quá chán, họ quá ngán với những cái cô hoa khôi hoa hậu á, thì họ nói trời con nhỏ này queer lắm, bắt nó đi chụp hình. Chữ queer lúc đó là rất là gọi là một cái đứa rất là ấn tượng á, rất là có triển vọng. Sau đó chị được lên hình bìa của báo mỹ thuật. Chị được xà bông Camay trả tiền quảng cáo. Mà nói sao Camay là sang lắm đó. Sang lắm, là cái thương hiệu lớn nhất. Sinh nhật mà được tặng cái bông Camay. Xong rồi được Nescafe quay quảng cáo. Xong rồi lúc đó thời trang mở ra thì cái thương hiệu thời trang Bia Cardin đi vô Việt Nam. Thì chị là cái người mẫu đại diện cho người mẫu Việt Nam, đại diện cho cái thương hiệu Bia Cardin tại Việt Nam. Chị luôn luôn là cái người đại diện cho Việt Nam đi ra nước ngoài, và người nước ngoài đi về đây thì tìm cái đứa nào mà tay tại Việt Nam đưa vô. Tự nhiên mình ở một cái giữa. Tại vì mắt châu Á, đúng, lông mày bị cạo hết, vẽ theo kiểu châu Á, nhưng mà cái bản lĩnh và cái chất nó là một cái con nhỏ không sợ trời không sợ đất, dám sống dám thể hiện. Tại vì chị nhớ hoài có cái cuộc thi tìm kiếm người mẫu quốc tế tại Thượng Hải, nguyên đoàn Việt Nam đi thì ai cũng mặc đồ thun mà ôm xong rồi giày cao, tóc xoăn cái cột lên, đính nơi bướm, xong rồi đi cả ngày. Chị đúng một đôi dép xỏ ngón, xong rồi mặc cái quần sọt ngắn thiệt ngắn, xong rồi mặc cái áo mà cái kiểu bộ đội cột lên trên này đưa nguyên cái bụng. Xong rồi cái lúc mà chị thi thì cái cuộc thi đó chị biết chị thấp hơn nhiều người khác, nhưng mà chị không chọn giày cao. Chị chọn cái đôi giày đúng để chị làm chủ nó. Đối với chị giày cao nhất là 10 phân thôi, chứ chị không thể nào chị hơn 12 phân được. Thì xong rồi cuối cùng là chị ra chị diễn rất là tốt cái bài thi của mình. Rồi chị nhớ là ai cũng mặc đồ dạ hội bling bling kim tuyến, rồi xong rồi xẻ đính. Xong một mình chị chọn một cái bộ áo dạ hội đen của công Trí mà làm bằng kiểu mà từ một con chim con quạ đó, ở nguyên cái lưng. Xong chị nhờ mọi người lấy cái bắt nước vẽ sau lưng theo cái kiểu mà những cái đường vẫy lông chim á. Xong chị tự vẽ cho mình cái eyeliner vậy, chị ra chị diễn. Cuối cùng chị là người mẫu Việt Nam đầu tiên đoạt giải từ quốc tế. Thì là chị được đứng thứ 4 trong nguyên một cái nhóm đó, nhưng mà vẫn là danh hiệu của Top Model International. Vậy thì bây giờ trong thời hiện tại chị thấy có một cô gái nào khác biệt và vẫn có thể đứng được giữa một đám đông giống nhau? Những cái cô gái đó nhiều lắm. Chị chọn Next Top Model là chị nhìn nguyên một dàn thí sinh. Chị nhìn thấy Hoàng Thùy mà lúc đó nó để cái mái, thì chị nhìn chị nói con bé này chắc chắn nó sẽ thành danh. Xong rồi quay qua nhìn thấy con Trà My casting ở thành phố Hồ Chí Minh, thì chị nhìn vào chị thấy đúng Lê Thúy, Thùy Trang là đúng là những cái đứa mà chỉ Khiều, Nam Trung Kiệt, Đỗ Mạnh Cường. Đúng con bé đó. Thì đúng là sau này khi mà nghiệm lại tất cả những đứa đó nó vô chung kết. Mà rõ ràng là bây giờ tất cả những cái bạn đó là những cái người thành danh và cá tính hơn chị, chất hơn chị và có điều kiện hơn chị, là tại vì các bạn có cơ hội bước ra international. Chỉ có một cái câu chuyện của Thùy Trang. Thùy Trang là top 4 của Next Top Model năm 2011. Thùy Trang có một cái scandal sau đó, cô bé là nạn nhân và cô bé bị sốc và giống như là trốn tránh hết thời gian luôn. Thì chị là người lôi Thùy Trang quay trở lại làm trợ lý cho một cái công ty cũng đào tạo về người mẫu. Trang mới bảo là cho em đi lại con đường này, nhưng mà Trang qua Singapore, Trang làm người mẫu trong những cái Singapore Fashion Week. Sau đó Trang đi qua Paris, cuối cùng là New York, Milan, New York. Nhưng mà ở Paris Fashion Week á, nó là một cái sân khấu thời trang khó nhất, người mẫu phải thiệt là gầy. Nó bảo là em bị rớt
Và người ta nói nếu em trong vòng khoảng chừng 3 ngày mà em giảm được khoảng 4 kg đến 5 kg thì em sẽ được nhận. Trời ơi, khắc nghiệt gì luôn. Em biết cuối cùng Trang nó được nhận và nó báo với chị nó được nhận bởi vì sao? Một ngày chỉ ăn một quả táo buổi sáng và uống nước và đi bộ hết xỉu hay sao? Nhưng mà nó vẫn giữ cái tinh thần của nó và nó cứ ăn táo và uống nước. Mà đúng thiệt là cho tới cái ngày nó casting lần 2 thì nó đậu. Và sau cái show nó diễn ở Paris Fashion Week, đó là người mẫu đầu tiên ở trong Paris Fashion Week. Và sau đó là nó được thắng ở trong cái show của Chanel. Thì Trang là người Việt Nam đầu tiên được diễn trong show của Chanel. Sau đó quảng cáo cho Alexander McQueen, nói chung là rất là nhiều. Rất là con đường rất là mở cho Trang. Sau đó thì chị có nhiều học trò thành công hơn là Hoàng Thùy này, Kha Mỹ Vân này, rồi có những bạn rất là giỏi đi ra international rất Chị là nghĩ giỏi. sao có những bạn bỏ nghề và đi lấy chồng? Các bạn yêu chồng hơn yêu nghề. Và có những đứa thật ra học trò của chị, bây giờ chị mới bật biết, có những đứa học trò của chị giống như là nó bị hua của cô giáo đó đó. Nó vất vả đường tình duyên lắm. Đã biết trước vậy mà còn lấy chồng làm chi? Vất vả đường tình duyên lắm không? Nhưng mà chị lấy chồng lần này là chị hơn 40 rồi em. Các bạn hiểu được cái câu chuyện là cái nghề người mẫu á, được có vài năm thôi. Nhưng sau đó các bạn có cái nội lực để có thể cống hiến và làm việc giống như chị để mở trường hay không, hoặc là làm những cái chương trình hoặc sản xuất chương trình hay không, thì các bạn không làm được những việc đó. Thì các bạn nghĩ tới cái chuyện các bạn lấy chồng. Chồng các bạn giúp cho các bạn ổn định về kinh tế. Thôi uống đi. Chị. Hình như một trong những người makeup artist đưa chị vào với cái thế giới showbiz là Cindy Thái Tài. Cindy Thái Tài. Thì Cindy Thái Tài với anh Bình đưa chị qua bên Cường Hoàng Lệ. Tóc chị dài thế đây. Ồ, nó tóc dài hả? Tóc dài lắm. Ok. Xong rồi cái Cường Hoàng Lệ nó sao không? Trời ơi, cái con này nó xấu quá. Mà không có dám nói trước mặt mình. Nói sau lưng là cái con này mà nó làm người mẫu được, tao đi đầu xuống đất. Cho tới giờ anh Cường vẫn không đi đầu được. Mấy hôm nay anh trốn quá trời chị. Trốn. Xong em tin không, anh Cường á, lúc đó cái thuốc duỗi ở Việt Nam nó rất là mắc. Mà anh Cường là một trong những người đầu tiên mua được cái thuốc duỗi đó về Việt Nam. Anh kéo hết cái tóc của chị từ đầu đến cuối, anh duỗi, ảnh kẹp từ 8 giờ sáng, anh duỗi tới 10 giờ đêm. Khi nào nó đứt luôn không? Anh duỗi xong mà em biết không, cho nó mượt thiệt mượt, cái ảnh cắt cái cụp lên tới đây nè. Vậy luôn á? Cái ảnh cắt tới đây nè, cái ảnh cắt xong rồi anh nhìn đống tóc ảnh nó sao? Trời ơi, sao tao ngu quá vậy, sao không cắt trước rồi tao duỗi. Lúc đó ảnh mất gần 2.000 đô tiền thuốc. Cái show đó là show cuối cùng mà chị Cindy có nói là bây giờ một là thắng là ở lại luôn, phát huy. Hai, cái show này mà em làm xong mà khán giả vẫn không thích và em không tồn tại được là thôi em về em làm ngân hàng, chị hết nợ với em. Xong khi mà chị xuất hiện một phát một đúng là cái tóc này, sau đó là mọi người thôi con nhỏ view quá, nhỏ view quá, là giúp ảnh gia Tô Thanh Nghiệp bắt chị về trước, bắt đầu giới thiệu cho anh Hoàng Trưởng là chuyên gia chụp lịch, chụp với mô tô, ngầu ngầu sóc sóc. Sau đó chị Diệp bên báo mỹ thuật bắt về chụp. Lần đầu tiên chị được chụp hình, nhưng mà cái trang bìa lúc đó là trang bìa đôi. Anh Đan Trường là một cái thần tượng rất là lớn, giống như Sơn Tùng MTV ở thời điểm hiện tại. Thì lúc đó là anh Đan Trường ở bìa 1, chị ở cái bìa sau lưng, mở ra một cái là hai người song song vậy. Rồi chị nói giống như một bước được bay lên mây luôn. Thì sau đó chị Trinh không có đuổi chị được nữa. Nhưng sau đó cách của chị Trinh vẫn sẽ không có thích những cái đứa mà ấn tượng, tại vì nó không có đúng. Chị bắt đầu chị tự tách ra. Chị đầu quân về cái đội của cô Minh Hạnh, diễn những cái Fashion Week và diễn những cái show Việt Nam Collection Brand Piece để cho những cái show thiết kế. Chị thân với nhiều makeup mà đúng không? Trong đó có một người mà chị làm việc rất là nhiều lần là anh Nam Trung. Nam Trung có một cái nickname rất là gợi mở. Chị kêu là Cúc Vàng. Bởi vì ngày đầu tiên chị gặp Nam Trung ở Hà Nội vô á, thì cái đầu Nam Trung nhuộm đúng một cái màu vàng của hoa cúc. Điều gì khiến cho chị chơi lâu với Nam Trung? Thực ra giống như hôm qua tụi chị ngồi cà phê với nhau thì tụi chị có nói với nhau một câu về này: bây giờ thực ra chúng mình không phải là bạn, vượt qua các giai đoạn bạn rồi, nhưng mà nó gọi là nghiệp. Đứa này nợ đứa kia, đứa này phải trả cho đứa kia. Nhiều khi bực mình nhau gần chết, ghét nhau gần chết, muốn chửi vô mặt nhau gần chết, hoặc là thực ra muốn giết nó luôn, nhưng mà vẫn không bỏ nhau được. Một đứa có chuyện thì nguyên một đám bu lại lo, thì một đứa có khó khăn thì nguyên một đám share. Có điều gì mà hai anh chị giấu nhau không? Nhìn vào mắt nhau là hiểu nhau hết rồi nên không giấu được. Cái thứ hai nữa là khi mà em có coi lại mấy cái tập mà Next Top Model mà chị ngồi chung với Nam Trung á, Nam Trung chuyên môn là một cái người nói tiếng Việt, nhưng mà khán giả người Việt không hiểu Nam Trung nói cái gì. Và chị phải là người chuyên gia dịch tiếng Việt sang tiếng Việt. Anh nói chuyện rất là có nghĩa là rất là văn vẽ.
Văn vẻ quá. Văn vẻ mà theo kiểu rất là Hà Nội là tôi thì tôi thấy giống như là sen trong hồ nở là phải giống như kiểu mà em gần sen thì em đừng có để dẫm bùn đó. Em có hiểu không? Chị có hay nói thẳng với mặt ảnh gì không? Thì thí sinh không có hiểu. Tại cuối cùng chị phải dịch cái lời Việt sang cái lời Chị Việt. có góp ý với ảnh không? Không góp ý gì, đó là bản chất. Tại vì nếu Nam Trung không phải như vậy thì không phải là Nam Trung. Chỉ lúc mà Nam Trung quyết định vào Nam lập nghiệp thì lúc đó chị là một cái cô người mẫu đang được chú ý. Hai cái báo mạnh nhất là Tiếp Thị Gia Đình và Thế Giới Phụ Nữ. Thì chị là người giới thiệu Nam Trung cho cô Thúy Diệp với lại chú Huyền Vũ, là chuyên môn chụp hình bên Thế Giới Phụ Nữ. Và Nam Trung sau đó về bên Hoa Mặt Trời làm về Tiếp Thị Gia Đình. Thì chị luôn luôn là đi người chụp hình, là yêu cầu ai make up sẽ là Nam Trung. Cuối cùng tụi chị thành một cái ekip. Nhưng mà hôm nay sẽ có dịp để mà khai phá thử xem là thật sự hai người có hiểu nhau hay không. Anh Nam Trung ơi, người đàn ông cúc vàng đâu ạ? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday Xuân Lan. Lại đây biểu, lại đây. Không Cái mặt nước có đậm hơn không nè? Có đậm không? Lừa đảo. Lừa đảo. Thôi anh một ly để hơn Nam Trung. Lừa đảo. Nó nói với chị là hôm nay đi đọc kịch bản. Chị ơi, hôm nay là có lẽ là trễ ngày sinh nhật của chị một vài ngày. Nhưng mà lúc mà em mới vừa nhắn tin cho chị á, sau đó mấy tiếng là sinh nhật của chị. Cho nên em quán quá, em không biết làm gì hết. Cho nên em để im luôn. Để im luôn. Ngày hôm nay là một ngày rất là căng thẳng. Không giấu được, anh không giấu được cái gì hết. Mà ngày hôm nay anh phải giấu từ trưa đến bây giờ. Em mới bất ngờ, em nghĩ thế nào anh cũng nói với chị rồi. Không, hồi nãy chị chụp hình cái quán bar này nè. Chị nói là ê hôm nay tao quay ở đây, nhưng mà chưa quay đã say rồi. Cái xong nó ủa rồi sao? Cái chị còn chụp hình cái hình selfie của chị, nó sao nhìn cái mặt mày ngu vậy. Thấy chưa? Chị thổi nến đi. Thank you. Nhà Anh bao Út. việc ấy, vì một Dạ. cái bánh đấy. Thương anh quá à. Đọa rồi, đọa vào nhau mà. Cảm ơn anh Nam Trung lắm luôn. Khi mà nói đến là hôm nay em quay chị Xuân Lan là anh nói là ok anh chạy qua. Mặc dù là anh sẽ đội nón. Đội nón Anh mà. thì anh cũng không định đội nón đâu. Nhưng mà tại ngày hôm nay thì bận quá. Nhưng mà tại vì nón này người yêu Nếu anh như tặng. mà anh không đội nón thì ngay lập tức sẽ bị gọi là mắt nước dày hơn, hay là phấn nền Chứ dày gì hơn, hay một cái gì đó hơn. Chứ gì nữa. Không có gì. Để xin hỏi là giữa chị anh Nam Trung có giấu nhau cái gì không? Nó làm sao giấu được? Mà tại vì có những cái câu chuyện tình yêu của Nam Trung có mình chị biết. Ôi này, public nha, công cộng nha. Không nha, đừng đem nhà nhau ra đốt nha. Em sẽ có một cái phần riêng dành cho cái chuyện đó. Đó là được cái chăm sóc bạn rất tốt. Dạ. Một ngày nào anh ngồi ở nhà, mày xuống lấy một thùng rượu lên. Rượu gì? Rượu vang. Anh xuống anh lấy một thùng rượu vang lên thì toàn bộ là nho Moscato. Là một cái thứ rượu vang nó rất là ngọt. Chị Mà uống sao ngọt. mày lại mua cho tao cái này đâu? Tao có mua cho mày đâu, tao mua cho vợ mày đấy chứ. Vợ Nam Trung thích uống rượu ngọt giống chị. Đúng là đến một cái lúc mà chúng ta chăm sóc những người xung quanh bạn mình á, thì mới gọi thật sự là mình hiểu người ta. Không có hiểu luôn em, bây giờ chưa hiểu luôn. Nhìn mặt nó mà ngán quá không muốn hiểu luôn. Nó cũng giống như một mối quan hệ vợ chồng, bạn bè mà khác Không, phái em- lâu năm nó cũng có những cái Không ngán em, ngẩm. quan hệ vợ chồng á, giận thì giận, có cái khác để làm huề. Ừ. Còn bạn bè mà đụng tới lõi chết. Không thể nào làm huề cái phần đó được. Khoan đã, mình để dành cho cái phần cuối cùng nó rất là nóng bỏng. Còn bây giờ bình tĩnh, đừng có phun vội một cái thoại nào hết. rồi, Dustin ơi, em làm cho đi xa lắm rồi. Từ chị còn ở đây mà anh chị chưa đi đâu hết. Trước đây anh Nam Trung tham gia Bar Stories thì chưa có Bar Live. Bar Live là một cái chuyên mục về âm nhạc, nơi mà tụi em muốn tìm kiếm những nghệ sĩ mới cũng có, những nghệ sĩ mà có bài hit cũng có. Và hôm nay là một nghệ sĩ mới toanh. Bạn ấy là một người rất trẻ. Bạn ấy 19 tuổi, là người Việt Nam và là một singer-songwriter, ca nhạc sĩ, viết nhạc. Và Đức nghe bạn ấy lần đầu tiên ở một cái concert của Cá Hồi Hoang. Xin giới thiệu Minh. Xin chào tất cả mọi người, mình là Minh và bài hát đầu tiên mình xin hát có tên gọi là Fake Happy. They only see the highlights, calculated high life, never sleepless hours up until the sunrise, trying to make you happy. But
that you're better off without me. It gets a little lonely, white noise around me. Sometimes inhibitions are the only things in company. No one understands me. Are you here to save me? It's hard to be fake happy when all you feel is shame. I'm scared to be real happy when everyone's in pain. Do you feel what I feel on the daily? Is it real, is it real, can you help me? How do I feel the void inside my mind? I hear your conversations, miscommunication. Sometimes when I'm lonely I dissect the implications. Need someone to hold me, someone who understands me. These higher expectations, they come with complications. I don't wanna be someone who screams out of frustration. Reignite my senses, I'm trying to find a balance. Cause it's hard to be fake happy when all you feel is shame. I'm scared to be real happy when everyone's in pain. Do you feel what I feel on the daily? Is it real, is it real, can you help me? How do I feel the void inside my mind? Are you happy? Are you happy? Light a candle in a storm, trying to keep my body warm. I just need someone to hold, cause nothing ever feels like home. Light a candle in a storm, trying to keep my body warm. I just need someone to hold, cause nothing ever feels like home. Do you feel what I feel on the daily? Is it real, is it real, can you help me? How do I feel the void inside my mind? Oh, if there's light at the end of the tunnel, show a hand, lead me through all these troubles. How do I feel the void inside my mind? Cause the bigger you get, the harder you fall. The sea of regret is near overflow. The bigger you get, the harder you fall. The more that you know is the more that you'll grow. Are you happy? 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 Oh, are you happy? Are you happy? Wow, Minh. Xin chào tất cả mọi người, xin chào anh Dustin. Mình tên là Minh, mình là một singer-songwriter và mình sinh ra và lớn lên tại Việt Nam. Are you happy? Are you happy? Happy, thank you. Thank you. Chị nghe Minh hát thì chị nhìn mặt người bạn của chị và chị thấy gặp lại rất là nhiều cảm xúc. Tại vì tụi chị gặp nhau hơn 24 năm. Nhưng mà khi nghe em, nhìn thấy em hát, thấy cái chất trẻ của em á, nó làm cho tụi chị quay trở lại một cái cuộn băng trong quá khứ. Chị nhớ là chị với anh Nam Trung đã đi rất là nhiều nơi cùng nhau. Chị liên tưởng đến một cái thành phố rất là nhộn nhịp, đó là New York. Khi mà chị với anh Nam Trung qua bên đó để quay Việt Nam Next Top Model. Tới đó thì có rất là nhiều kỷ niệm, rất là nhiều cảm xúc. Giận nhau cũng có, thương nhau cũng có, huề với nhau nhớ. Nhưng mà cái cảm xúc của em dẫn dắt tụi chị đi vòng vòng theo cái ký ức đó thì em rất là dễ thương. Dạ cảm ơn. Thì hy vọng là em, khi mà chị gặp lại em thì em là một cái người nghệ sĩ đã rất là nổi tiếng rồi và rất là thành công. Cảm ơn chị. Thank you.
Thank you Minh so much. Can you finish this? Okay. Yes. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn mọi người. Yeah, Cảm ơn. alright, that was Thank you. spotlight. Thank you. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng trở về với những năm 30 tuổi. Ủa là Tìm sao? sâu. Chúng ta còn một phần Cái tự nhỏ nhiên cái nữa. trở về với những năm 30 là sao mà? Bây giờ mình 25 thì trở về 5 năm nữa. Mình đang nói chuyện tương lai đó. 30 là hết rồi, anh không có lên được nữa. In the future, madam. Yeah. In Bây the giờ mình vô future một là cái phòng mà khác. mình có thể ngồi kín đáo được để mà mình tâm sự Nói được xấu không? hả? Đúng rồi. Nhưng mà em kín đáo nhưng mà vẫn có máy quay mà. Em sẽ làm cho nó cảm giác như không có máy quay, đồng ý không? Nam Trung không có cho nó chiếc máy quay. Em mời anh chị vô, đây là góc riêng của chúng ta. Góc Muốn nói xấu riêng. mình nói ở đây nhỏ nhỏ thôi. Không, mình nói lớn đi, đâu có ai cấm mình. Đây là trò chơi thà chết còn hơn. Em hỏi chị, câu hỏi này là dành cho chị hỏi anh Nam Trung, câu hỏi này dành cho anh Nam Trung. Anh Nam Trung hỏi em, người được hỏi có hai lựa chọn: một là trả lời thật lòng, hai là thà chết còn hơn. Thì phải uống một Là ly. chết là uống phải không? Trong đó có 12 ly là có 6 ly nước thường và 6 ly nước thánh. Tôi là Dustin và tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi là Xuân Lan và tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi là Nam Trung và tôi chấp nhận luật chơi này. Yeah. Bây giờ ai sẽ đọc câu hỏi trước? Nữ. Quyền nữ. Ok. Hãy xếp thứ tự giảm dần về sự chuyên nghiệp và tính chuyên môn của các host của Việt Nam Next Top Model. Hà Anh, Xuân Lan, Thanh Hằng, Trương Ngọc Ánh. Trên tay tôi là một tấm Đúng rồi. hình. Người tôi gọi tên đầu tiên là người được đánh giá cao về sự chuyên nghiệp. Người tôi gọi tên cuối cùng thật ra là làm cho vui thôi. Thật sự thì mỗi một người sẽ có một cái thế mạnh riêng và ai cũng sẽ có những trải nghiệm mà cũng giống như cũng có cái tâm huyết của người ta với chương trình. Nếu như mà mình đem so sánh người này với một người kia thì nó lại thành không có được chuyên nghiệp. á. Xuân Lan sẽ có những cái trải nghiệm của Xuân Lan, sẽ có những cái sắc sảo, có những cái thế mạnh cũng giống như cách cái dạy dỗ của Xuân Lan. Thì Trương Ngọc Ánh cũng sẽ có những cái cách truyền đạt của chị Trương Ngọc Ánh. Câu này quen quá chị. Đúng rồi, ngay như kể cả Hà Anh cũng sẽ có những cái cách riêng của Hà Anh, cho nên là mình không thể so sánh họ bằng cách chuyên nghiệp được. Thế nhưng mà rõ ràng đối với anh thì Xuân Lan vẫn là người đầu tiên mà anh chỉ lựa chọn trong danh sách này. Bởi vì người ta bảo là một người làm quan cả họ được nhớ. Không ơi, chị thấy chị chuyên nghiệp thiệt mà em. Chị chuyên nghiệp và tính chuyên môn của chị cao. Có một điều mà ở Xuân Lan thì anh cảm thấy là nó đúng như là những cái gì mà anh cảm thấy khi mà anh là một thí sinh đi thi chương trình thì anh cần. Anh với Xuân Lan là gặp nhau lại không phải là do yêu thương nhau, tụi anh cắn chửi nhau, tụi anh làm những cái câu chuyện tày trời với nhau, ghét nhau mà không đội trời chung. Nhưng về sau thì rõ ràng là nó phải có một cái gì đó thật sự là nó phù hợp với mình thì mình mới chơi. Khi mà ở trong vị trí của một người cầm trịch, một người host thì Lala có những cái cách nhìn mà người khác không thể nhìn được. Bởi vì Lala là đi từ con số 0. Lala bươn trải ở trong những cái show diễn. Và rõ ràng em nói chuyện với Lala từ đầu đến giờ rồi. Một cái người tò mò như này thì rõ ràng những cái ngóc ngách của sân khấu, của hậu trường, của những mối quan hệ không bao giờ Lala bỏ qua. Mà anh nhìn thấy Lala truyền được lửa nhiều nhất và Lala chia sẻ được nhiều nhất về cuộc sống của một người làm nghề. Có lẽ là vì như thế cho nên số lượng thí sinh ra khỏi chương trình thành công rất là nhiều. Thành công với nghề nha, làm với nghề người mẫu nha. Và nhiều khi họ còn nghĩ rằng họ giỏi hơn cô giáo của họ và họ muốn vượt mặt cả cô giáo của họ. Anh cứ uống thôi. Anh cứ uống. Anh nói anh uống. Chị nói Ôi dồi ôi, ăn ở tốt. Nước chả có gì. cách làm việc của chị khác với lại các host khác là chị không có phải đối phó với máy quay. Mà sau khi máy quay kết thúc thì chị đem học sinh của chị về, chị làm cái lịch tập và chị dạy cho tụi nhỏ thực sự. Có nghĩa là chị muốn khi mà bắt đầu vào casting của cái mùa của Next Top Model đó, cho đến đêm chung kết, khi các em xuất hiện trên sân khấu của đêm chung kết finally là các em phải thực sự là những supermodel thực sự. Có nghĩa là sau đó thì tụi chị sẽ không còn dạy nữa. Nhưng mà sau đó tất cả những học sinh của Xuân Lan, của Nam Trung, của Nột Mạnh Cường, của Phạm Hoài Nam, đó là những người giỏi thực sự và thành công thực sự. Rõ ràng là những cái em trong những cái mùa mà Xuân Lan đào tạo rất là giỏi và rất là có bản lĩnh, rất là có cá tính. Và đặc biệt là họ yêu nghề và họ biết là họ đang làm gì. Đúng. Trên tay tôi thì có rất nhiều câu hỏi
Và đây là câu hỏi đầu tiên dành cho Dustin. Nhớ Dạ. nha em, đã hứa với ông thần camera rồi thì đừng nói dối. Em không nói dối. Bởi vì Cho dù nghiệp chúng ta quật. có đốt nhà nhau thì cũng kệ đi ha. Tên một người đẹp trong các chương trình truyền hình thực tế mà bạn thấy người đó chỉ đi lên từ ồn ào chứ không phải bằng thực lực. Nếu như có La vui lòng nói thẳng. Biết chắc không phải là mình. Nói người đẹp là sai, chị đâu có đẹp đâu. Chị ác, chị độc. Một người độc, một người cá tính, một người ác, một người ấn tượng thì ok. Mà người đẹp là không có phải chị rồi đó, nên chị biết không phải chị. Ok. Lần nào em cũng trả lời cái kiểu câu này. Mà chương trình là can em đó. Nhưng mà Thôi em nói đại đi em ơi. Em đã Sợ hứa lắm. với ông thần, em đã thề với ông thần camera rồi. Một là em phải nói thật, hai thì thôi chúng mình lại lựa chọn trong cái đống may rủi này thôi. Chuyện thực tế ha. Nói Em thấy không? không? Anh vẫn nói nhá. Nói Mặc không? dù câu hỏi vừa rồi Chương rất trình này là chương trình sâu móc cay. họng nhá. Ở đây toàn là gừng với giấm không à. Giờ em trả lời theo kiểu ngọt ngào đẹp đẹp vậy thì em nhạt lắm. Thôi uống đi. Ôi ôi. Mình tranh cãi vòng vòng. Anh thấy là bình thường mọi người cứ sợ nước thánh hay nước thật. Sao mà cái bàn này 3 người ngồi vào đây không có ai sợ nước thánh với nước thật. Hình như rượu nó cũng chỉ là một loại nước mua vui hay sao, không có ai sợ miếng nào. Ok. Mình rất là Câu mong hỏi. mình uống được nước thánh bạn ạ. Câu hỏi này. Mình cũng mong vậy đó. Mà Mức mình cát xê khủng nhất mà Xuân Lan từng nhận được là bao nhiêu trong một cái hợp đồng? Hợp đồng đó là 500 triệu, độc quyền trong vòng 3 tháng, Năm nào chị? đầu năm 2019. Ồ, là mới đây hả? là vẫn còn làm nghề mà em. Có nghĩa nhưng mà thật sự là cái cát xê này nó tăng cao lên từ khi chị có bé Thỏ. Tại vì một cái hợp đồng mà có hai mẹ con á, thì luôn luôn giá trị, và bản thân có những cái công việc của KOL hoặc là những cái người giống như là post Facebook hoặc là làm một cái chiến dịch gì đó, nhưng mà luôn luôn cái hợp đồng nào đó có bé Thỏ thì cát xê của bé Thỏ cao hơn cát xê của chị. Em hiểu. Thì đó đây là Bây giờ những chị cái lại liệt vào danh sách là mẹ bỉm sữa. hết bỉm sữa. Đây nhưng mà liệt là vào hội mẹ người mẫu. sai rồi. Bé Thỏ bây giờ cũng là người mẫu nha. Sai. Trời Mẹ ơi. của người mẫu. Tính ra chị là lão bà nha cưng. Đúng. Là tại vì á học trò của chị bây giờ đã mở lớp dạy nữa thì có nghĩa là chị thành bà ngoại không? Nếu Đúng mà không? nếu mà Có nghĩa là nói bà ngoại của người mẫu nhí. bây giờ mình nói tạm nói như vậy đi. Nếu mà gọi là kiểu mỗi một người sẽ có một cái catwalk riêng. Tới chị đọc mà chị mệt quá rồi. Mỗi một người sẽ có một cái loại catwalk riêng đúng không? Hãy kể về một kỷ niệm đáng nhớ giữa Nam Trung và người yêu mà Xuân Lan chứng kiến. Đó, ok chưa? Chị hài lòng Câu chưa? hỏi này là có thật không? Đưa đây tao đọc Không bản có câu được hỏi. nhìn, nó không được nhìn của nhau đúng không? Giấy trắng mực đen tao không có chơi như vậy, còn không mới lên công an phường gần lắm. Thôi vậy không trả lời được thì uống. Ok, Chuyện đen. yêu đương nó là cũng đâu có gì đâu. Ê, anh thật sự cũng chẳng có gì để mà anh phải suy nghĩ cả, nhưng mà anh không Thì thích anh nói nói những chút cái tới thứ khi nào mà gọi anh là cần dừng anh dừng rồi anh uống. không rồi. Anh đứng dựng ngược không vui. Trời ơi. Này, Cưng nghĩ là Cưng kể là cái mắt nước xách ngược lên mà Cưng có thể xách ngược một câu chuyện không có hả Cưng? Trời ơi. Ủa là câu chuyện gì? Câu chuyện người yêu nào? Nghe nè. Nói Cái chung mắt nó là nước như vậy xách ngược nè. này á. Là gì? Tụi anh á là cái tủ bí mật của nhau. Gì cái gì của anh nó cũng biết. Và gì cái gì của Đến nó vào chi anh tiết cũng lại biết. chẳng biết gì. Nhưng mà đến lúc vào chi tiết là luôn luôn ngu và không được biết gì cả. Tất cả những cái gọi là mối tình của anh mà nó có thể điểm mặt gọi tên thì đều có tên Xuân Lan trong đó. Từ những ngày bắt đầu, còn có những lần phải đi dọn dẹp, và có những lần cho đến bây giờ thì lại đi chăm sóc. Thì anh cảm thấy rằng là chẳng có gì phải ngại khi mà gặp cái câu hỏi này cả. Thế nhưng mà anh biết quá tính bạn anh rồi, anh chỉ cần nhìn cái con ngươi đảo ấy đâu là anh biết câu chuyện gì xảy ra ở đây rồi. Cho nên là phải thưa trên mắt lá. Tại sao mời Nam Trung đến talk show của Xuân Lan là tại vì biết Xuân Lan biết những cái bí mật của Nam Trung mà kỳ trước Dustin không cãi ra được. Nhưng mà hôm nay Nam Trung một là chết, hai là trả lời, bây giờ không trả lời được sợ cháy nhà thì uống. Mà uống cái này là nước thánh hay nước lọc gì đó, hồi nãy may mắn nước lọc rồi, giờ ly nước thánh có gì đâu mà khó khăn gì vậy. Thì tao đã Còn nói không rồi uống mà. được thì đây Tao đã uống nói giùm rồi cho. đúng không? Là nước thánh hay nước bình thường ở đây thì cũng vậy. Đúng không? Bây giờ tao uống mày vui không? Vui chứ. Vui chứ. Thì tao uống. Trời ơi, cái lộn. Nó dễ thương quá à. Người ta đã nói rồi mà. Người tốt luôn luôn được những cái gọi là Anh ơi, người ta nói là quá Nhưng tham mà la bận. Anh đợi Ly cái thứ ba. hai chua thật luôn á. Chị đừng có cười vậy nữa. Chị thích. Em cho chị uống xong rồi chị mắc cười mất, em không cho chị cười. Nhưng mà chị kinh nhìn ảnh cười là cái mắt chị nó rất là... Không, cái ánh mắt chị cười vậy là khác, mà cười vậy là khác. em có tin rằng Xuân Lan có năng lực chữa bệnh
bẻ cong thành thẳng không? Em thích câu Em hỏi nghĩ này. điều đó như thế nào? Theo những kinh nghiệm và kiến thức của em, một người gay cho hay, em chỉ biết trong những gì em hiểu. Chưa có người nào cong mà thành thẳng được trong cuộc đời em gặp. Nhưng trường hợp Xuân Lan là một người phụ nữ quyền năng, lại lạ nữa, thì những cái thứ lạ nhất trên đời có thể nó rơi xuống đầu chị. Nhưng chỉ có thể là do chị ấy nhìn thấy điều đó thôi, chứ nó không phải sự thật. Cho em nghĩ là không. Em trả lời thiếu rồi. Phạt uống đi rồi giải thích. Phạt. Anh có hài lòng em đặt câu hỏi mà. Thiếu rồi, chị sẽ trả lời cho em một cái câu đầy đủ chính xác luôn. Chị trả lời đi rồi Đó, em sẽ không, em uống xong chị mới trả lời. Chị sắp xỉn rồi, mất công chị víu lửa chị không trả lời được. Nước thường. Nước nước thường không luôn á. Nước thường không, tao tin lắm. Đúng là chị không có năng lực bẻ cong thành thẳng, nhưng chị có năng lực bẻ thẳng thành cong. Cái đó không nằm trong câu hỏi. Nếu mà anh hỏi câu đó thì em trả lời là có. Công nhận không? Có những người nha, trời ơi, chị yêu, chị thấy đàn ông trời ơi, dễ thương. Cái xong rồi chị yêu đương, chị hẹn hò, xong rồi chuyện gì tới cũng tới. Sau đó chị mới biết ảnh là nhạc nào ảnh cũng nhảy. Nhưng mà nhạc nào nó cũng Và ngoài chị ra là ảnh cũng có thích nhiều người đàn ông khác nữa. Chị không Nên thể- thực sự là thôi em ơi, cái đề tài này nó muôn thuở. Không, mà nhưng mà nó em muốn nó nói rộng, một chút. nó rộng lớn bao la lắm. Anh chỉ có tin là mình ở ngoài kia có một cái thế giới là bisexual, pansexual. Người ta có thể yêu kẻ nam lẫn nữ. Đó là chuyện bình thường. Thì bình thường mà, chị đâu có nói gì đâu. Bây giờ vẫn nhìn mặt nhau, vẫn cười, vẫn nói. Nhưng mà thật ra bí mật của ai thì người đấy biết. Lúc Dễ trước thương á, không? là Dễ thương ở chứ bộ. trong cái làng mẫu á, là có một câu là bây giờ á, con BD nào mà muốn có người yêu cứ đi theo Xuân Lan. Yêu Nó mà đứa thích nào ai? thì cứ đi theo Nó là mà thích được. ai là mày thích thằng đó, bảo đảm thằng đó thuộc về mày. Thế em đặt câu hỏi cho chị. Đây là một minh chứng cho những cái thứ mà anh không nói có. Cầm tờ giấy trên tay cho nó vui, còn toàn tự đặt câu hỏi nghĩ ra đây này. Nguyên tắc đầu tiên vô showbiz là gì? Đây là màu gì? Màu gì? Màu trắng. Sai. Hả? Đây là màu đen. Bài học đầu tiên là gì? Đổi trắng thay đen. Mọi người hiểu không? Nên việc này nó không có lạ Nam Trung. Mày đã 20 mấy năm trong nghề rồi mà đừng có lạ. Sao mày lại nói số tuổi của tao? Bây giờ chị hay đổi trắng thay đen nè. Chị hay xếp hạng giảm dần theo mức độ yêu thích cá nhân cho các nhà thiết kế thời trang sau: Đỗ Mạnh Cường, Nguyễn Công Trí, Thủy Nguyễn và Minh Hạnh. Dễ lắm. Theo 4 cái thứ tự em đọc. Đó là 4 cái thứ tự trong lòng chị luôn. Đỗ Mạnh Cường là cái người chị mặc đồ thường xuyên nhất. Và đó là một người bạn rất là thân của chị. Luôn luôn bên cạnh chị trong tất cả những cái sự kiện nào quan trọng của cuộc đời chị là có. Công Trí là một cái người bạn lâu năm, và những cái bộ thiết kế, những cái tài năng của Công Trí thì rất là đỉnh. Thì chị là người đầu tiên được chụp hình cho bộ sưu tập đầu tiên của Công Trí, là bộ sưu tập Lá Xanh, khi mà tham gia Việt Nam Collection Brand Fest. Và Công Trí đoạt giải quán quân của năm đó. Cái ấn tượng của chị với Công Trí là một cái nhà thiết kế làm với những cái bộ trang phục và có đến những cái chi tiết rất là đẳng cấp. Đó là một cái tài năng mà chúng ta không thể phủ nhận được. Và chị rất là thích xem những cái show của Công Trí, hoặc là chị rất là vui khi được mặc những bộ đồ của Công Trí. Thủy Nguyễn là một cô em gái rất là dễ thương. Và lâu lâu khi mà chị muốn mặc những cái đồ phá cách, có tính chất của dân gian một chút, hoặc là áo dài nhưng mà có gấm, có rồng phượng, hoặc là lâu lâu những cái váy đầm mà nó bằng vải nhung mà nó vẽ rất là nghịch. Tại vì Thủy Nguyễn là họa sĩ thì chị luôn luôn đi tìm Thủy Nguyễn để có được những bộ áo dài rất là cá tính. Còn cô Minh Hạnh chị gọi là má Hạnh. Trong 2 năm đầu tiên khi chị lay hoay với công ty Barbie, với cái sự nghiệp người mẫu, nhưng mà khi cắt ngang cái mái tóc, tách ra làm người mẫu tự do, thì chị đầu quân về chỗ của cô Minh Hạnh. Thì cô Minh Hạnh là người đưa chị đi được diễn tất cả những cái show diễn giao lưu văn hóa ở Việt Nam, ở Pháp, ở Bỉ, ở châu Âu, rồi đi rất là nhiều nơi trên thế giới để chị học được cái vốn kiến thức rất là rộng lớn về thời trang. Không phải uống, phải hơn. Nếu mà La không Chơi không? uống, em phải uống ý cha sao ấy chứ. Người nào trả lời thì người hỏi uống. Em công nhận thì em phải uống. Ok. Hồi nãy giờ thèm rượu gần chết. Là lát nữa anh Nam Trung trả lời thì uống nước thường. Câu này là có nha, có trong giấy nha. Phản ứng nào của khán giả trong thời gian anh làm giám khảo của Việt Nam Next Top Model làm anh tổn thương nhất? Thật sự là chả có cái gì làm tổn thương được anh cả ấy. Bởi vì anh đang làm tốt công việc của anh. Anh thi gan cùng Tuế Nguyệt mà, muỗi đốt vào mặt anh còn gãy vòi. Thì làm gì có Ý cái là gì dạ mà vậy á. làm Đi gan cùng Tiếng Nguyệt.
Anh cứ như Là cây em có vạn biết cái tuế bài đấy. em có Đấy, bài biết biết cái bài hát Mái cứ Đình như mặt Làng Biển trăng không? ấy đấy. Đó. Cứ chơi cùng năm tháng đấy, mặt Mái nó Đình Làng dày Biển mức thì độ ảnh như thế. là Mái Đình. Cái mặt ảnh là Mái Đình. Mày mới là Mái Đình đó. Trong khán giả nó có những cái người gọi là người bên Không, cạnh thật anh sự luôn. thật sự là có nhiều người ta comment, người ta thế này thế nọ thế kia, người ta nói nhiều lắm, mà người ta còn lôi cả những cái điều lôi cả cha cả mẹ, lôi tùm lum tà la ra. Nhưng mà thật sự mình để ý đến đó làm gì? Người ta bảo gió tầng nào mây tầng đó. Tức là anh không bao giờ Anh chẳng quan tâm, Quan anh tâm có đến đọc một cái và anh comment. chẳng quan tâm. Ví dụ như cái váy anh mặc chẳng hạn, lồng lộn lên loạn lên vài năm trời, xong bây giờ rất nhiều người mặc, bây giờ lại ôi em xin lỗi anh Trung bởi vì em đã từng chửi anh à. Thôi em ạ, em đọc A.Q. chưa? Nhân vật A.Q. rất là hay, có một cái câu ấy là mồm ai gần tai người đấy chửi người đấy nghe trước đi. Đó, bắt đầu Nam Trung lộ diện rồi đó. Mọi người ơi, mọi người có thấy Không, là anh cái... cũng cố gắng trả lời để cho Sơn Lan uống thôi. Mọi người ơi, mọi thấy cái mỏ Nam Trung rất là rảnh không? Vừa rảnh vừa cong, vừa mỏng. Ok. Vậy là Với chị- giùm bạn một ly đi. À không, tự với đi cưng. Ly nào Không cũng lại được. thành. Nói chung là Không phải. tao luôn tin trời có mắt. Tại vì tao sợ chua, tao ghét chua và nó bị chua. Nó có nặng thiệt. Nó có nặng thiệt, nhưng mà đối với tao cái nặng thì ok, nhưng mà nó bị chua. Sao? Thánh. Chị ổn không chị? Sau khi chị uống cái này xong em biết nạn nhân của chị là ai không? Không. Anh Lâm. Mọi người hãy chia buồn với anh Lâm tối nay. Rồi, em xin lỗi anh Lâm. Ở thế hệ của anh có một câu truyền miệng như sau: Xuân Lan là ca giải phẫu giới tính thành công nhất. Và em đẻ có được. tin điều đó là sự thật không? Em nói thiệt với anh là chị Xuân Lan là một trong những người phụ nữ đàn bà nhất mà em biết. Đúng. Vì câu này lát chị uống với em ly này. Khi mà chị ấy nói về chuyện quyền nữ thì cái chuyện nam nữ, tính đàn bà, tính đàn ông nó không còn để đánh giá được cái sự mạnh mẽ hay là cái sự yếu mềm nữa. Sướng. Vì em cũng thấy là bản thân em đôi khi cũng rất mềm yếu nhưng không thể gọi em là đàn bà. Và chị cũng rất mạnh mẽ nhưng không thể gọi chị là đàn ông. Đúng. Cho vì vậy cho nên là chị là gái thẳng. Nam Trung đi đâu cũng nói chị là người đàn ông. Thật ra đàn ông, nhưng mà Nam Trung chứng kiến khi mà chị uống, cái nội tâm thật sự của chị là một con nhỏ bánh bèo, mà khi mà chị tung lưới, chị bắt trai, bảo đảm với em là dính. Bạn thân của Nam Trung đã bị dính rồi. Khi mà anh nói chị Xuân Lan là một con đàn ông giải phẫu là thật sự anh thương chị hay anh thật sự muốn ở trong vị trí của chị ấy? Nếu như muốn, với cái tính cách của anh ấy, thì nếu như mà muốn thì kể cả là không cấy thành công tử cung thì anh cũng sẽ đã đi làm rồi. Cái chuyện giới tính là cái gì, em chọn giải phẫu hay không, đó là cái sở thích của em và cái ham muốn em sống thật với chính bản thân em. Từ trước đến bây giờ cứ nói là tại sao Lala giống đàn ông, bởi vì nó giống như là một người mà có hai cái con người ở bên trong đó. Việc đầu tiên là cái máu quyết liệt của Lala nó nổi lên thì lúc đấy nó không còn hình bóng phụ nữ ở trong đó nữa. Việc thứ hai, khi mà nó quyết định một việc gì đó thì nó cũng lại không phải là một người phụ nữ trong đó nữa. Và đặc biệt ở Lala có một cái mà nhiều đàn ông còn không bao giờ có, đấy chính là sự thích care dành cho tất cả mọi người. Chính những cái đó nó lại làm cuộc sống của một người phụ nữ trở nên khổ cực hơn, Ở bởi trong vì xã hội này thôi. họ sẽ luôn luôn phải quyết định mọi thứ, nhưng đến lúc khi họ cần cái chỗ để dựa vào, khi mà bản chất còn lại kia nó trồi lên thì họ lại chơi vơi không có chỗ để dựa. Và đó là lý do tại sao mà cho đến lần này anh hy vọng rằng cuộc hôn nhân này sẽ đem lại cho Lala chỗ dựa và bến đỗ. Trên đời này không có gì cho không. Chị Lala có được những cái sự mạnh mẽ đó để chị đứng ở cái vị trí này thì ok, chị phải trả lại một số những thứ khác thôi. Hồi nãy chị Vừa mới nghe bảo là đời không có cái gì cho không, hết Hồi nãy hồn. chị Tưởng nói bảo với là em. chị Lala chị chăm sóc anh như thế, đến khi nào chị đòi lại anh làm gì, trời hết hồn. thì mày. đúng rồi. Thì một ngày nào đó Lala sẽ đòi lại của Cái Nam đó Trung cũng một cái gì tính đó. luôn trong cái chuyện là Tính không có luôn. gì cho không á. Chúng ta gọi là nghiệp rồi chứ không phải là bạn nữa, hiểu không? Cẩn thận nha, thôi nghiệp tốt đi nha, đừng lại Rồi em chúng trả mình đừng lời là nghiệp quật xong của rồi bây nhau giờ nha. anh Nam Trung uống. Ủa cuối cùng hồi nãy giờ đứa nào hỏi đứa nào trả lời? Nãy anh em Nam hỏi anh trước Nam Trung đó trả là lời. câu Nam Trung hỏi là em có tin là chị ấy là đàn ông giải phẫu hay không? Rồi tóm lại là hai đứa uống 2 ly mệt quá. Ba anh mỗi người ly. Không, ủa chị có liên quan đến câu chuyện này đâu mà bác chị Nhưng mà thật ra đằng nào nó cũng đã như vậy rồi. không phải Đằng nào nó nó bị cũng đã lẹ. như vậy rồi, thôi đi. Mà quá nào bây giờ xem đứa nào hên đứa nào xui nào. khoan để cho nó cân bằng chứ tự nhiên. Nào bây giờ đứa nào hên đứa nào xui nào. 1, 2, 3.
Sao thấy cái nào cũng chua như nhau nãy giờ 5 Cái này ly. có một tí đắng nè, cái này là có rượu nè. Tao uống cái nào cũng có rượu. Em muốn cái này em cũng thấy chua á. Mà cái nào rượu nó cũng nặng hết trơn vậy. Cái ly cuối cùng này thì Xuân Lan không có muốn hỏi, mà Xuân Lan muốn nói, và để cho mọi người tự nói. Mình sống có hạnh phúc không? Ở trong cuộc sống này mình đang ở trong trạng thái như thế nào? Và mình có hài lòng với những cái sự chọn lựa của mình hay không? Cái cuộc sống của mình, quyết định của mình, người yêu của mình, hôn nhân của mình chẳng hạn, hay công việc của mình chẳng hạn, mình có hài lòng và mình còn mong muốn cái gì? Thực ra ở thời điểm này đối với Xuân Lan thì Xuân Lan cảm thấy rất là hài lòng, bởi vì từ sức khỏe cho tới hạnh phúc, tới sự bình yên, cho tới sự công việc. Và mình hạnh phúc một cái chuyện là gì? Mình được làm cái nghề mình yêu thích và mình phát triển nó theo cái mong muốn, cái định hướng của mình, nó nằm trong tầm tay của mình, chứ mình không phải lệ thuộc và mình làm theo một cái yêu cầu của ai đó. Mình làm chủ công việc của mình thì đó là cái cá tính. Và mình rất là thích cái chuyện là mình không ngại xấu, mình không ngại ác, mình không ngại khổ. Em chưa bao giờ thấy chị Xuân Lan có cái khổ trong đôi mắt. Em thấy chị lúc Không nào có đâu em. Bỏ cái đuôi mắt nước rồi biết. Cái này em sai. Khổ lắm em ơi. Nhưng mà Toàn khi chị khổ thì chị sẽ không bao giờ Nhưng mà để cho chắc là những bây người giờ- thân của chị Thôi, biết. có thể là Chắc em là nhìn bây giờ thấy hết rồi. Hiện tại thì không. Chắc là bây giờ Tại cái không, nghiệp nó chấm em- dứt rồi. Em kể một cái tâm sự là em gặp anh Lâm đi chung bộ phim. Thì em thấy được là Xuân Lan ở trên báo chí ngày xưa là một cô gái quá sắc sảo, nhưng em chưa bao giờ gặp chị ở ngoài, cho đến khi hôm nay mà gặp anh Lâm thì em thấy là chị happy chứ không có cái gì mà khổ đâu. Tại em biết không, mặt anh Lâm khổ hơn mặt chị. Cái hôm mà đám cưới của Lala, mình thấy cái giờ phút thiêng liêng nhất á, và khi mà cô dâu chú rể phát biểu thì thật sự là mình cũng có cảm nhận được một cái gì đó ở trong cái lời nói, cũng giống như cái hành xử của người chú rể. Và anh cảm thấy là cuối cùng thì bạn mình nó cũng đã kiếm được một bến đỗ. Còn việc đối xử với cái bến đỗ đó như thế nào thì lại là việc của nó. Không, Nam Trung yên tâm, Lala luôn luôn dạy trai. Yêu ngu. Em có biết là mình thích một cái bài hát nào đó là nó vận vô trong người mình không? Như dạng khờ. Hồi xưa đó, lúc mà Mỹ Tâm bắt đầu mới hát, là lúc đó chị bắt đầu mới đi diễn thời trang biết á, yêu là người Mỹ lối Tâm thoát đó hả? hát. Vẫn biết yêu người luôn cháy ngang, nhưng em vẫn yêu á, yêu ngu á. Đúng thiệt là vận luôn em, yêu ai cũng bị ngu hết trơn. Không, nhưng mà tới giờ hết trái, bây giờ anh Lâm mới cháy ngang. Yêu một cái đứa mà không biết nó là con trai hay con gái. Nhưng mà có những bạn trẻ đang coi chương trình là những người mà giống như là muốn đi một cái con đường của chị Xuân Lan chẳng hạn, thì các bạn ấy sẽ hỏi như thế này. Đa số mọi người chọn cái nghề làm mẫu ảnh là cái nghề đầu tiên, và rất nhiều nghệ sĩ bây giờ từ nhiều công việc khác nhau như diễn viên, cả MC, cả em cũng đã từng chọn nghề người mẫu ảnh để bắt đầu. Thì chị thấy cái chuyện đó là một cái tự hào, hay là chị thấy cảm thấy cái nghề này nó giống như là bước đệm cho những nghề khác? Cái tính chuyên môn của chị rất là cao. Khi nói tới người mẫu á, chị không nghĩ nó là bước đệm. Bởi vì nếu em không có tố chất, em không bao giờ thành người mẫu được. Khi mà em làm người mẫu mà em không có cái lửa đam mê và em không có sự kiên trì thì chắc chắn em sẽ không thành công. Mà em không thành công thì bắt đầu em mới suy nghĩ lan man, em tham chỗ này, em tham chỗ kia, em muốn làm việc này, em muốn làm việc kia. Thì có nghĩa là em không tôn trọng cái nghề người mẫu và em không muốn giữ nó lâu với cái bản thân em, thì làm sao nó giữ em được. Chị được dạy một cái câu là mình muốn nghề yêu mình thì mình phải yêu nghề. Mình tôn trọng nghề thì nghề tôn trọng mình, và mình phải gìn giữ lấy cái danh tiếng của nghề thì cái nghề gìn giữ cái danh tiếng của mình. Đó là cái câu chuyện có luật nhân quả thế thôi. Còn nếu mà em cảm thấy là em vào nghề người mẫu, em khai thác mẫu ảnh nhưng mà em khai thác xong em cảm thấy không được tiền hoặc là không nổi tiếng bằng nghề kia, thôi em bỏ em làm nghề khác. Thì có những cái câu chuyện của những người chưa có duyên. Cái làm nghề gì cũng phải có hai cái chữ duyên nghiệp. Các bạn đó, bạn ấy bắt đầu vào với cả cái công việc mà các bạn ấy nghĩ rằng các bạn ấy yêu thích, thì các bạn ấy lại không phải gặp cái người dẫn đường chỉ lối, giống như mình cứ gọi là gặp thầy có tâm, người ta sẽ nói cho mình nghe sự thật, mà mình lại gặp cái người mà cứ hùa theo, dua theo mình để có được một cái lợi ích gì đó, thì họ sẽ rất là khổ. Cứ nói là tuổi trẻ có bao nhiêu đâu, 20 năm chớp mắt một cái là hết, không lẽ em thử đến bao nhiêu lần. Thế cho nên là khi mà bắt đầu với bất kỳ một nghề nghiệp nào đó, phúc của em có lớn, cái may mắn của em có lớn, thì em mới gặp được cái người mà người ta sẽ nói thẳng cho em biết cái vấn đề của em ở đâu và em nên làm việc như thế nào. Nhiều khi cái người thầy dạy lại không phải là cái người chỉ cho em A, B, C là gì, em thừa thông minh để có thể làm được điều đó, nhưng họ chính là cái người mà sẽ truyền lửa cho em. Cái lửa đó sẽ thắp cho em khi đi đến cuối con đường. Ở Việt Nam hiện tại bây giờ thì những cái sàn diễn thời trang á,
nó vẫn gói gọn trong những cái đầu ngón tay mình đếm số. Nên thực ra những người truyền lửa giống như Xuân Lan chẳng hạn, Xuân Lan đào tạo ra học trò thì bản thân Xuân Lan phải sản xuất ra show, ra chương trình cho học trò của mình Chị diễn phải làm luôn. cả sản xuất luôn. Tại vì ở thời trang ở Việt Nam thực ra những cái show diễn mà chất lượng mà ấy thì ở trên đầu ngón tay. Nhưng mà vấn đề là gì? Mình muốn có một cái thế hệ người mẫu nó càng ngày càng giỏi, mới hơn, có những cái tố chất lạ hơn, độc hơn, cá tính hơn và nó phát triển được thì rất là hy vọng là cái thời trang Việt Nam nó sẽ càng ngày càng phát triển, cái nhu cầu người mẫu càng ngày càng nhiều, càng lớn. Và giống như hồi nãy em nói trong cái đợt đầu tiên mà chị em mình ngồi á, mình không có muốn thấy một cái người ngôi sao chưa kịp thành danh, chưa kịp định hình, chưa kịp thể hiện cá tính lại vội đi lấy chồng rồi sinh con. Nản lắm. Vậy thì cái nền thời trang của chúng ta, chị là người chứng kiến cái nền thời trang ở Việt Nam trước khi mà có những chương trình truyền thực tế như là Next Stop, The Face. Việt Nam Next Top Model nó có công rất là lớn để cho khán giả truyền hình và khán giả nói chung chú ý đến cái làng thời trang ở Việt Nam và cái nghề người mẫu chuyên nghiệp tại Việt Nam. Thì người ta biết một cái quy trình, một cái sự đầu tư và một cái sự cố gắng của những cô gái đầu tiên ở những cái làng quê rất là nghèo, rất là xa, trở về tập trung trong một cái chương trình để được học, để được đào tạo, để phải nắm lấy cái cơ hội của mình thì phải trải ra rất là nhiều cảm xúc và phải bỏ ra rất là nhiều tâm huyết cũng như là mồ hôi nước mắt để rèn luyện cho mình cái kỹ năng. Và rõ ràng người ta nhìn thấy cái sự tử tế của những người làm chương trình, của những người làm thầy, của những đứa học trò, những cái mong muốn cái sự vươn lên như vậy. Em đồng ý. Anh đồng ý không? Anh đồng ý chứ. Dạ, Anh không đồng ý là anh đã cãi à? Đủ liệt cuối đi. Cảm ơn anh chị là vì tự nhiên vì em mà anh chị đến đây và rất là vui luôn. Em đừng nói em khóc nha. Không, Nha. không. Em rất là gây cuộc bánh bèo đến như vậy. Bây giờ tao đổ cho nè. mày. Cái này rượu nè. Bây giờ tao đổ cho mày, tao lại được một ly không có gì. Ba ly của mình với toàn ba ly nặng thế nhỉ? Rất cảm ơn anh chị vì đã tham gia Bar Stories. Hẹn gặp lại hai anh chị một dịp gần nhất. Bye bye. Bye. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dawson On The Go.